Chào mừng quý vị đến với bản tin quốc tế ngày 26 tháng 9 của FBNC với những thông tin nổi bật sau đây. Căng thẳng Mỹ-Trung tiếp tục làm dậy sóng chính trường quốc tế với tâm điểm giờ đây rõ ràng là khu vực châu Á-Thái Bình Dương. Mới đây, Bộ Tứ Kim Cương ra tuyên bố chung có phải là ngầm thách thức Trung Quốc. Trong khi đó, Bắc Kinh hành động ngăn cản các nước ASEAN không nối bước Úc đứng về phía Washington. Cùng lúc tại khu vực tranh chấp biên giới, Trung Quốc liên thủ Pakistan siết gọng kìm Ấn Độ. Trung Quốc tung danh sách 100 lần Mỹ can thiệp ở Hồng Kông, nêu đích danh ông Biden và ông Trump. Tân Thủ tướng Nhật sẽ đối diện bài toán khó về ủng hộ Trung Quốc hay Đài Loan, hay trước mắt là cuộc cân não để chọn ai, bỏ ai, gia nhập vào hiệp định CPTPP. Một số tin nóng khác, đám đông chào đón công chúa Huawei trở về Trung Quốc. Cùng lúc, Thủ tướng Trudeau nói 2 công dân Canada đang về nước sau 1.000 ngày giam giữ. Khủng hoảng kinh tế treo đầu người Afghanistan dưới thời Taliban. Tất cả sẽ được cập nhật ngay sau đây trong bản tin ngày 26 tháng 9 của FBNC. Tại hội nghị thượng đỉnh trực tiếp đầu tiên của Bộ Tứ Kim Cương Quad, lãnh đạo các nước Mỹ, Nhật Bản, Ấn Độ và Úc ngày 24 tháng 9 cam kết theo đuổi một khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương tự do và rộng mở mà không nản lòng trước bất kỳ cưỡng ép nào. Trong tuyên bố chung được đưa ra sau hội nghị, 4 nhà lãnh đạo, Tổng thống Mỹ Joe Biden, Thủ tướng Úc Scott Morrison, Thủ tướng Nhật Bản Suga Yoshihide và Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi nêu rõ: chúng tôi ủng hộ pháp quyền, tự do hàng hải và hàng không, giải quyết hòa bình các tranh chấp, các giá trị dân chủ và toàn vẹn lãnh thổ của các quốc gia. Theo Reuters, mặc dù Trung Quốc không được chỉ đích danh lần nào trong các phát biểu hay tuyên bố chung, thế nhưng Bắc Kinh rõ ràng vẫn là ưu tiên hàng đầu của nhóm. Điều này có thể thấy rõ qua việc 4 vị lãnh đạo nhấn mạnh cách hành xử dựa trên các quy tắc tại khu vực mà Trung Quốc không ngừng phô trương sức mạnh. Cụ thể, trong tuyên bố chung có đoạn viết: chúng tôi tái khẳng định cam kết thúc đẩy trật tự dựa trên các quy tắc tự do và rộng mở, lấy luật pháp quốc tế làm gốc và không sợ hãi trước áp bức cưỡng ép nhằm tăng cường an ninh và thịnh vượng tại khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương và hơn thế nữa. Ngoài ra, nhóm Bộ Tứ cũng lên tiếng ủng hộ các đảo quốc nhỏ, đặc biệt là tại Thái Bình Dương, nhằm đảm bảo sự bền vững về kinh tế và môi trường của những nước này. Lãnh đạo 4 nước còn kêu gọi Triều Tiên tích cực đối thoại liên quan đến chương trình vũ khí hạt nhân và tên lửa đạn đạo. Tuy nhiên, từ trước đến nay, Bình Nhưỡng đều từ chối, trừ khi các biện pháp trừng phạt quốc tế được dỡ bỏ. Bên cạnh các vấn đề trên, Bộ Tứ cũng có động thái mở rộng bao phủ vaccine trên toàn thế giới, hoan nghênh kế hoạch của Ấn Độ nối lại xuất khẩu vào tháng 10. Trong sự kiện quan trọng vừa qua, 4 nước tuyên bố sẽ triển khai quan hệ đối tác 5G và có kế hoạch theo dõi biến đổi khí hậu. Các vị lãnh đạo còn thông báo một số thỏa thuận mới, bao gồm một thỏa thuận tăng cường an ninh chuỗi cung ứng cho chất bán dẫn và chống đánh bắt hợp pháp, cũng như nâng cao nhận thức về lĩnh vực hàng hải. Còn về phía Trung Quốc, trong một cuộc họp báo ngày 24 tháng 9, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên dường như đã bóng gió chỉ trích nhóm Quad. Ông Triệu cho biết một bè phái khép kín, độc quyền nhắm vào các nước khác là đi ngược xu thế, thời đại và nguyện vọng của các nước khác trong khu vực. Nó sẽ không tìm thấy sự hỗ trợ và chắc chắn sẽ thất bại. Từ trước đến nay, Bắc Kinh không ngừng lên án Quad, coi đây là một cấu trúc chiến tranh lạnh và nói rằng liên minh thỏa thuận giữa Mỹ, Anh và Úc sẽ tăng cường một cuộc chạy đua vũ trang trong khu vực. Trung Quốc đang cố gắng tiếp cận các nước Đông Nam Á sau khi Mỹ, Anh và Úc thông báo thỏa thuận an ninh mới AUKUS nhằm kiềm hãm sức ảnh hưởng của Bắc Kinh. Liu Jinsong, người phụ trách các vấn đề châu Á trong Bộ Ngoại giao Trung Quốc, đang tiến hành nhiều cuộc gặp riêng lẻ với đại sứ của Philippines, Singapore, Thái Lan, Malaysia và Indonesia trong những ngày gần đây để thảo luận về liên minh AUKUS. Trong các cuộc gặp, ông Liu chỉ trích AUKUS là một liên minh địa chính trị lỗi thời. Nhà ngoại giao từ Bắc Kinh khẳng định một vài quốc gia đi ngược với xu hướng thế giới và toàn cầu hóa khi thành lập nên các liên minh quân sự, theo đuổi những tiêu chuẩn kép và làm những gì họ muốn bất chấp hiệp ước không phổ biến hạt nhân. Ông Liu cho rằng những lời lẽ trịch thường, đạo đức giả và hành động của họ không chỉ làm xói mòn hiệp ước khu vực không có vũ khí hạt nhân Đông Nam Á, mà còn khiến khu vực có thể diễn ra chạy đua vũ trang, tăng thêm căng thẳng và chia rẽ. Ông Liu mạnh mẽ chỉ trích Úc từ lâu đã tìm cách kết bạn ở phương Tây thay vì phương Đông. Dưới liên minh mới, Úc sẽ có thể sở hữu công nghệ tàu ngầm hạt nhân từ Mỹ để phát triển các chiến hạm hung mạnh, triển khai trên Biển Đông và eo biển Đài Loan. Diễn biến này hoàn toàn phù hợp với chiến lược của Mỹ là kêu gọi đồng minh bao vây, kiềm tỏa Trung Quốc. Điều đó cũng đánh dấu sự chuyển biến lớn trong chiến lược của Úc. Quốc gia trước giờ vẫn luôn muốn cân bằng giữa hợp tác an ninh với Mỹ và giữ quan hệ thương mại với Trung Quốc. Sau khi thỏa thuận AUKUS được công bố, theo báo South China Morning Post, các nước Singapore và Philippines đã phản ứng tích cực, trong khi Indonesia và Malaysia bày tỏ lo ngại về nguy cơ chạy đua vũ trang ở khu vực.
Bộ trưởng Quốc phòng Malaysia Hishamuddin Hussein bày tỏ ý định đến thăm Trung Quốc và tham vấn với người đồng cấp nước này về thỏa thuận AUKUS. Theo giới phân tích, tuyên bố của ông Hussein thể hiện sự quan ngại sâu sắc của Malaysia về diễn biến căng thẳng ở khu vực. Nếu Bộ trưởng Quốc phòng Malaysia thực sự đến Trung Quốc, đây sẽ là cơ hội quan trọng để Bắc Kinh thuyết phục được một đồng minh Đông Nam Á không ngã về phía Washington. Chuyên gia Ivy Quát từ Tổ chức Nghiên cứu về Tiến bộ xã hội của Malaysia nhận định, Trung Quốc có thể sẽ nhân chuyến thăm để trấn an rằng họ không trả đũa các bên Mỹ, Anh, Úc và sẽ cam kết về hòa bình ổn định của khu vực. Rõ ràng Liên minh AUKUS được thành lập nhằm ứng phó với sự trỗi dậy mạnh mẽ về quân sự của Trung Quốc. Vì vậy, Bắc Kinh sẽ thận trọng, không muốn có hành động gì quá quyết liệt để củng cố mối nghi ngờ của các bên. Tuy nhiên, bên cạnh việc trấn an một số nước Đông Nam Á, Trung Quốc còn có một công cụ khác rất hiệu quả. Chuyên gia nghiên cứu Aaron Rabena từ Tổ chức Các con đường tiến bộ châu Á-Thái Bình Dương ở Manila lưu ý rằng Bắc Kinh có thể sử dụng biện pháp về thương mại để đảm bảo các nước ven Biển Đông không nối bước Úc chọn đứng về Washington. Ông Rabena cho rằng Trung Quốc sẽ kiên quyết bảo vệ lợi ích của họ, ngăn cản các nước khu vực chọn phe dù chỉ là sự ủng hộ về mặt chính trị, bởi vì ủng hộ về chính trị cuối cùng có thể dẫn đến sự hợp tác chặt chẽ về chính trị và chiến lược. Trung Quốc có thể sử dụng việc hợp tác thương mại hay các sáng kiến kinh tế mà họ cho là phù hợp để gây tác động lên khu vực nhằm tránh viễn cảnh hình thành thêm liên minh đối đầu Bắc Kinh, ông Rabena nói. Mặc dù các nhà lãnh đạo Đông Nam Á đã nhắc đi nhắc lại rằng họ không muốn chọn phe trong cuộc so kè Mỹ-Trung, nhưng chuyên gia Rabena cảnh báo có hai kịch bản cực đoan nhất có thể xảy ra như sau. Một là các cường quốc có thể tự mình xử lý những vấn đề của họ, nhưng Bắc Đông Nam Á trả giá, hoặc là các nước ASEAN dần dần đều bị dồn ép phải chọn đúng về một trong hai chiến tuyến Mỹ-Trung. Sau cuộc đụng độ thảm khốc nhất trong vòng nửa thế kỷ với Trung Quốc, quân đội Ấn Độ đã tiến hành các biện pháp khẩn cấp để tăng cường phòng vệ dọc theo đường biên giới dài hơn 800 km trên dãy Himalaya. Trong năm ngoái, Ấn Độ tăng gấp 3 lần số binh sĩ ở miền đông Ladakh, lên tới hơn 50.000 quân. Nước này cũng chạy đua vận chuyển lương thực và khí tài lên các căn cứ ở độ cao hơn 4.500 mét, bởi hầu như các vị trí này không thể tiếp cận vào mùa đông. Ấn Độ còn thông báo đội quân tấn công hàng vạn binh sĩ sẽ được chuyển nhiệm vụ từ biên giới với Pakistan sang biên giới giáp Trung Quốc. Quân đội Ấn Độ giờ đây đối mặt với thực tế nghiệt ngã mà họ đã lo sợ suốt gần 2 thập kỷ qua. Đó là mắc kẹt giữa hai chiến tuyến nảy lửa với các bên hàng xóm, và cả Ấn Độ, Pakistan lẫn Trung Quốc đều đã phát triển vũ khí hạt nhân. Ấn Độ ngày càng cảm thấy bị cô lập giữa vùng vây các đối thủ, nhất là sau khi tham gia vào bộ tứ kim cương cùng Mỹ, Nhật Bản và Úc, một liên minh mà Bắc Kinh cho là kiềm hãm lợi ích của họ. Ở khu vực, Trung Quốc đổ tiền đầu tư rất nhiều, từ Sri Lanka đến Nepal. Gần đây, sau khi phong trào Taliban tích lũy đủ tiềm lực ở Pakistan và sau đó giành được quyền lực ở Afghanistan, thì gần như Kabul đã ngã về phía Bắc Kinh và Islamabad. Ngay cả khi chiến tranh biên giới Ấn-Trung không xảy ra, thì việc duy trì phòng thủ đã khiến New Delhi chảy máu về kinh tế. Nền kinh tế nước này lao dốc vì đại dịch Covid-19, lại còn phải căng mình để hiện đại hóa quân đội. Mặt khác, niềm tin giữa New Delhi với Bắc Kinh gần như vụn vỡ sau hàng chục vòng đàm phán không đi đến đâu. Mâu thuẫn vẫn cao trào dọc theo biên giới hai nước, đôi bên không ngừng chuẩn bị cho chiến tranh, dù kiềm chế tránh để viễn cảnh đó xảy ra. Và Trung Quốc đang có ưu thế lớn, mặc dù binh sĩ Ấn Độ thiện chiến hơn trên địa hình núi cao hiểm trở, thế nhưng quân đội Trung Quốc lại vượt trội về nguồn tài chính và khí tài hiện đại. Trung Quốc có quy mô kinh tế gấp 5 lần Ấn Độ và đã đổ tiền đầu tư mạnh mẽ vào khu vực biên giới để đẩy lùi, đè bẹp bất kỳ nỗ lực gây sức ảnh hưởng nào của New Delhi. Trung Quốc và Pakistan cũng chia sẻ mối quan hệ thân thiết, chỉ cần hai nước này hành động, quân đội Ấn Độ sẽ bị đẩy tới những thử thách cam go nhất và phải dốc toàn lực ứng phó. Tướng Prakash Malik, cựu chỉ huy lục quân Ấn Độ cho biết rằng cuộc đụng độ kinh hoàng ở thung lũng Gangwon hồi năm ngoái khiến 20 binh lính Ấn Độ và ít nhất 4 lính Trung Quốc tử trận đã làm thay đổi mọi nước cờ tính toán của New Delhi. Gangwon để lại một thông điệp sâu sắc rằng Trung Quốc không tôn trọng những hiệp ước mà họ đã ký. Sự mất mát lớn nhất ở Gangwon không chỉ là sinh mạng của 20 người lính mà là niềm tin đối với Bắc Kinh đã hoàn toàn vụn vỡ, trích lời tướng Malik cho hay. Thủ tướng Narendra Modi tuyên bố Ấn Độ đang nỗ lực cải tổ quân đội, tối ưu hóa mọi nguồn lực. Tuy nhiên, tình trạng suy thoái kinh tế đã bóp nghẹt nguồn ngân sách cho quốc phòng. Không chỉ các loại vũ khí hiện đại như tiêm kích, tên lửa tiêu hao số tiền khổng lồ, mà việc vận chuyển hậu cần lên vùng núi cao hàng ngàn mét luôn là nhiệm vụ cực kỳ tốn kém. Có thực mới vực được đào, nói về hầu bao để chuẩn bị cho cuộc chiến tổng lực ở vùng biên giới, xem ra Trung Quốc đã nắm chắc phần thắng. Trung Quốc hôm thứ Sáu liệt kê hơn 100 trường hợp Mỹ can thiệp vào vấn đề nội bộ Hồng Kông. Trước đó, quan chức Mỹ đã lên án Trung Quốc vì siết chặt kiểm soát tại đặc khu, đặc biệt là việc ban hành đạo luật an ninh quốc gia hồi năm ngoái để bóp nghẹt các ý kiến đối lập.
Mới đây, Trung Quốc hành động đáp trả. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Triệu Lập Kiên nói trong cuộc họp báo thường kỳ hôm 24 tháng 9, Mỹ không được dung túng cho các thế lực chống Trung Quốc và gây rối ở Hồng Kông, nếu không thì khác nào tự ném đá vào chân. Với phát biểu như trên, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc ngầm chỉ trích Tổng thống Joe Biden vì gọi thời điểm đóng cửa tòa soạn báo Apple Daily là một ngày buồn của tự do truyền thông và là dấu hiệu cho thấy Bắc Kinh đang tăng cường đàn áp. Apple Daily, tạp chí ủng hộ dân chủ do tỷ phú Jamie Lai sáng lập, đã phải ngừng hoạt động sau khi 500 cảnh sát đột kích vào tòa soạn hôm 17 tháng 9, bắt giữ nhiều lãnh đạo cấp cao, sau đó còn đóng băng tài sản ngân hàng của tổ chức truyền thông này. Bản thân tỷ phú Jamie Lai cũng đang ngồi tù, chờ đợi các phiên tòa xét xử vi phạm luật an ninh quốc gia. Các nhà chỉ trích cho rằng, việc giới chức Bắc Kinh và Hồng Kông áp dụng luật an ninh quốc gia trên thực tế là hành động bóp nghẹt tự do ngôn luận, làm xói mòn quyền tự do cơ bản được quy định trong luật cơ bản, vốn được xem như hiến pháp thu nhỏ của Hồng Kông. Giới chức Trung Quốc và Hồng Kông bác bỏ mọi cáo buộc, nói rằng các biện pháp là nhằm khôi phục trật tự ở đặc khu sau nhiều tháng biểu tình đòi dân chủ và phản đối Bắc Kinh vào năm 2019 với nhiều lần đụng độ bạo lực đã diễn ra. Đồng thời vừa qua, Bộ Ngoại giao Trung Quốc còn đăng tải lên website từng trường hợp mà họ cho là Mỹ can thiệp ở đặc khu từ năm 2019, bao gồm việc cựu Tổng thống Donald Trump ký ban hành đạo luật tự trị Hồng Kông vào năm 2020. Theo đó, ông Trump chấm dứt tình trạng đặc biệt của xứ sở Cảng Thơm nhằm trừng phạt Trung Quốc đã có hành động đàn áp tại trung tâm kinh tế này. Bên cạnh hai vị tổng thống, các quan chức Mỹ bị nêu đích danh trong bản danh sách mới của Trung Quốc, bao gồm Chủ tịch Hạ viện Nancy Pelosi, cựu Ngoại trưởng Mike Pompeo và người kế nhiệm Antony Blinken. Bộ Ngoại giao Trung Quốc không giải thích về thời điểm công bố bản danh sách hay có hành động trừng phạt nào tiếp theo. Được biết, Trung Quốc hồi tháng 6 vừa qua đã ban hành luật chống trừng phạt nước ngoài, quy định những ai liên quan đến biện pháp trừng phạt đối với cá nhân hay thực thể Trung Quốc thì sẽ bị trục xuất hoặc cấm nhập cảnh vào đại lục. Tài sản của họ ở Trung Quốc bị thu hồi hoặc đóng băng. Trong một động thái đáng chú ý khác, Tổng thống Biden hồi tháng trước đã cung cấp nơi trú ẩn an toàn tạm thời cho người Hồng Kông tại Mỹ. Nhờ đó, hàng ngàn người Hồng Kông có thể tiếp tục định cư thêm một thời gian tại xứ sở cờ hoa. Ông Biden cho biết động thái này là nhằm phản hồi việc Bắc Kinh tấn công vào quyền tự trị của Hồng Kông. Đài Loan tuần qua bất ngờ thông báo hòn đảo đã chính thức nộp đơn xin gia nhập Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP. Động thái này nhanh chóng nhận được sự ủng hộ từ giới chức ở Tokyo. Đáng vui mừng, Nhật Bản không phải là nước duy nhất lên tiếng tiếp sức cho Đài Bắc. Taiwan News cho biết, Mỹ đã ca ngợi thành tích của Đài Loan với tư cách là một ứng cử viên tiềm năng của tổ chức thương mại. Cụ thể, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Mỹ Ned Price hôm 24 tháng 9 nói với phóng viên rằng, chúng tôi kỳ vọng thành tích của Đài Loan với tư cách là một thành viên có trách nhiệm của Tổ chức Thương mại Thế giới và sự chấp nhận mạnh mẽ các giá trị dân chủ của Đài Loan sẽ là yếu tố khiến các bên CPTPP đánh giá Đài Loan là một ứng cử viên tiềm năng để gia nhập. Đồng thời, ông Price còn lên tiếng chỉ trích Bắc Kinh tăng cường các cuộc xâm nhập răn đe bằng máy bay quân sự gần hòn đảo trong thời gian qua. Chúng tôi kêu gọi Bắc Kinh ngừng gây áp lực quân sự, ngoại giao và kinh tế đối với Đài Loan và thay vào đó tham gia vào các cuộc đối thoại có ý nghĩa với Đài Loan, ông Price nhấn mạnh. Quyết định của Đài Bắc được đưa ra chưa đầy một tuần sau khi Trung Quốc cũng có hành động tương tự. Theo trưởng đoàn đàm phán Đài Loan Zhong Dang, Đài Bắc gấp rút nộp đơn xin gia nhập là vì lo sợ Trung Quốc có thể vào trước. Theo đó, để trở thành thành viên mới, Đài Loan cần sự đồng ý của tất cả 11 thành viên hiện tại của tổ chức, gồm Canada, Úc, Brunei, Chile, Nhật Bản, Malaysia, Mexico, New Zealand, Peru, Singapore và Việt Nam. Ông Deng giải thích, bởi vì nguyên tắc đồng thuận trên nên sẽ có rủi ro nếu Trung Quốc đại lục trở thành thành viên trước Đài Loan. Ngay sau động thái của Đài Bắc, Ngoại trưởng Nhật Bản Toshimitsu Motegi vào ngày 23 tháng 9 tuyên bố Đài Loan là một đối tác cực kỳ quan trọng của Nhật Bản, cùng chia sẻ các giá trị chung. Do vậy, phản ứng của Tokyo đối với hành động của Đài Loan xin gia nhập CPTPP dựa trên quan điểm chiến lược và hiểu biết công khai. Cũng liên quan đến căng thẳng giữa hai bên eo biển, Hội đồng các vấn đề đại lục MAC vừa qua cho biết Trung Quốc đã phớt lờ tất cả các yêu cầu đàm phán của Đài Bắc nhằm giải quyết tranh chấp về lệnh cấm nhập khẩu trái cây Đài Loan. Trước đó, Tổng cục Hải quan Trung Quốc GAC nói rằng cơ quan này đã phát hiện rệp sáp trong mãng cầu và mận từ Đài Loan. GAC yêu cầu chi nhánh ở tỉnh Quảng Đông và tất cả văn phòng trực thuộc dừng thông quan hai loại trái cây đó của Đài Loan từ ngày 20 tháng 9. Đáp lại, người đứng đầu Hội đồng Nông nghiệp Đài Loan Chen Chi-chung đã lên tiếng chỉ trích Trung Quốc hành động đơn phương mà không đưa ra bất kỳ bằng chứng cụ thể. Đồng thời, ông nói thêm rằng nếu Bắc Kinh không đáp ứng yêu cầu của Đài Bắc giải quyết vấn đề theo khuôn khổ song phương hiện hành trước ngày 30 tháng 9, thì Đài Loan không còn cách nào khác là kiện Trung Quốc ra Tổ chức Thương mại Thế giới WTO.
Đài Bắc còn đề xuất giải quyết bằng cách sử dụng phương pháp hun trùng trái cây phù hợp với thông lệ quốc tế, nhưng đều bị gạt bỏ. Bắc Kinh hiện chưa trả lời bất kỳ yêu cầu đàm phán nào từ phía Đài Loan từ ngày 25 tháng 2. Theo CNA đưa tin, cho đến nay Hoàng đảo đã 9 lần gửi đề xuất tới Bắc Kinh. Lãnh đạo cơ quan đối ngoại Đài Loan Joseph Gu cho biết, sau hành động đe dọa quân sự, Trung Quốc đang tiến hành vũ khí hóa thương mại đối với Đài Bắc. Được biết, đây là lần thứ 2 từ đầu năm đến nay, Trung Quốc dừng nhập khẩu trái cây từ Đài Loan. Hồi tháng 2, Trung Quốc cấm nhập khẩu mặt hàng dứa từ Đài Loan với lý do chứa các sinh vật gây hại, theo Reuters. Trong khi căng thẳng giữa Trung Quốc với Đài Loan không ngừng leo thang, vấn đề ủng hộ bên nào ở đôi bờ eo biển đang nổi lên thành chủ đề quan trọng đối với các ứng viên tranh cử Thủ tướng Nhật Bản. Hiện giờ, Bắc Kinh và Đài Bắc đều đang chạy đua để gia nhập Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP, đặt ra bài toán khó cho người kế nhiệm Thủ tướng Yoshihide Suga phải có chính sách phù hợp về thương mại và quốc phòng. Trong số 4 ứng viên tranh cử, Bộ trưởng phụ trách vaccine Taro Kono và cựu Ngoại trưởng Fumio Kishida đã bày tỏ hoan nghênh đơn xin gia nhập CPTPP của Đài Loan. Hai nữ ứng viên, đồng thời là hai cựu Bộ trưởng Nội vụ và Truyền thông Sanei Takaichi và Seiko Noda cũng đều bày tỏ sự ủng hộ cho Đài Loan gia nhập CPTPP. Thế nhưng, 4 ứng viên chia rẽ ý kiến về lá đơn của Trung Quốc. Ông Kono bày tỏ việc Bắc Kinh tham gia vào CPTPP sẽ không dễ dàng, trong khi bà Noda tin rằng lá đơn của nền kinh tế lớn thứ nhì thế giới cần được đánh giá nghiêm túc. CPTPP đại diện cho vấn đề căng thẳng giữa đôi bờ eo biển trong hoàn cảnh hiện tại. Khối hợp tác thương mại này ban đầu là một sáng kiến của Mỹ để kiềm hãm sự trỗi dậy kinh tế của Trung Quốc. Nhưng sau khi Mỹ rời đi, dưới thời cựu Tổng thống Donald Trump, Nhật Bản đã hành động quyết liệt để giữ cho hiệp định khỏi tan vỡ. Bởi vì CPTPP đòi hỏi các thành viên đáp ứng tiêu chuẩn cao về tự do thương mại, nên mối quan hệ ngoại giao giữa các thành viên cũng đóng vai trò quan trọng. Hai lá đơn gia nhập sẽ buộc 11 nước thành viên lựa chọn giữa Trung Quốc và Đài Loan, mà ý kiến của Nhật Bản sẽ có sức nặng nhất. Ngoài ra, tân thủ tướng sắp tới của Nhật Bản sẽ phải trả lời nhiều câu hỏi khó về an ninh quốc gia trong bối cảnh Trung Quốc tăng trưởng mạnh mẽ về GDP và ngân sách quốc phòng, cũng như không ngừng có hành động thị uy quân sự ở quần đảo tranh chấp Senkaku, Điếu Ngư và ở eo biển Đài Loan. Nếu xung đột bùng nổ ở eo biển, liệu Mỹ có can thiệp và liệu Nhật Bản có đủ năng lực đương đầu với Trung Quốc? Đó là những vấn đề mà tân thủ tướng Nhật Bản cần phải tự hỏi chính mình. Hiện giờ trong số 4 ứng viên, chưa có ai bày tỏ quan điểm về những chủ đề này. Hàng chục người ủng hộ đã xếp hàng chờ đợi chuyến bay của giám đốc tài chính Huawei Mạnh Vãn Trù đáp xuống sân bay quốc tế Bảo An Thâm Quyến vào hôm qua ngày 25 tháng 9. Bà Mạnh từ Vancouver, Canada trở về Thâm Quyến sau khi đạt được thỏa thuận với công tố viên Mỹ về chấm dứt xét xử vụ án lừa dối ngân hàng HSBC. Vụ việc đã đổ thêm dầu vào lửa trong mối quan hệ căng thẳng Mỹ-Trung. Trước đó, Trung Quốc cáo buộc Mỹ tấn công chính trị và đế chế công nghệ Huawei hàng đầu châu Á, thao túng Canada để bắt giữ bà Mạnh Vãn Trù, người được gọi là công chúa Huawei, với triển vọng dẫn dắt tập đoàn này trong tương lai. Hai công dân Canada bị Bắc Kinh giam giữ hơn 1.000 ngày, cuối cùng cũng đã rời khỏi không phận Trung Quốc để trở về nước vào sáng sớm thứ Bảy, theo Thủ tướng Canada Justin Trudeau nói với phóng viên. Thủ tướng cho biết thêm, hai người đàn ông này đã trải qua thử thách khó khăn không thể tưởng tượng. Trong suốt ngàn ngày qua, họ đã chứng minh sức mạnh, kiên trì, bền bỉ và sự trong sạch. Chúng ta đều được truyền cảm hứng từ đó. Michael Kovrig và Michael Spavor bị bắt vào tháng 12 năm 2018, ít lâu sau khi cảnh sát Vancouver bắt giữ công chúa Huawei Mạnh Vãn Trù theo yêu cầu của Mỹ. Mặc dù Bắc Kinh khăng khăng nói rằng việc bắt giữ hai công dân Canada không liên quan đến vụ bà Mạnh, tuy nhiên, chính phủ Đảng Tự do của Thủ tướng Trudeau đã cáo buộc Trung Quốc hành động hung hăng về ngoại giao. Mới đây, sau khi các vụ thả người, ông Trudeau phát biểu, "Tôi muốn cảm ơn các đồng minh và đối tác của chúng ta trên toàn cầu vì đã sát cánh vững bền cùng Canada." Bất chấp khuyến nghị của các cố vấn, Giám đốc CDC Mỹ vừa qua chấp thuận việc tiêm mũi thứ 3 cho người lao động có nguy cơ mắc COVID-19 cao. Theo Reuters đưa tin vào cuối ngày 23 tháng 9, tiến sĩ Rochelle Walensky, Giám đốc CDC Mỹ, đã ký một loạt khuyến nghị về liều tiêm tăng cường. Theo đó, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ đề xuất tiêm liều vaccine thứ 3 cho người già từ 65 tuổi trở lên, cư dân viện dưỡng lão và những người từ 50 đến 64 tuổi có bệnh nền. Thời điểm tiêm bổ sung được khuyến nghị ít nhất 6 tháng sau khi tiêm liều Pfizer thứ 2. Thế nhưng, bà đã bác bỏ một khuyến nghị của Ủy ban Cố vấn. Cụ thể, Ban Cố vấn của CDC không đề xuất tiêm liều tăng cường cho người từ 18 đến 64 tuổi, các nhân viên y tế hoặc người có công việc thường xuyên phơi nhiễm virus SARS-CoV-2. Đây là một động thái bất thường của bà Walensky theo New York Times.
Nhưng quyết định này đã đồng nhất chính sách của CDC với quyết định trước đó của Cơ quan Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ. FDA của Mỹ vừa qua cũng cho phép tiêm nhắc lại với tất cả người lao động có nguy cơ mắc COVID-19 cao. Jeff Zien, điều phối viên ứng phó với virus corona của Nhà Trắng cho biết, việc triển khai các mũi tiêm tăng cường đầu tiên sẽ diễn ra sớm nhất là vào chiều thứ Sáu. Thủ tướng Đức Angela Merkel và ứng viên Đảng Xã hội Cơ đốc giáo CDU Armin Laschet đã cảnh báo tình trạng mất ổn định có thể xảy ra nếu họ bị loại khỏi Liên minh Chính phủ. Bà Merkel phát biểu, trong chính phủ tương lai, tôi nghĩ mọi người đều đồng tình rằng chúng ta phải đảm bảo thịnh vượng, an ninh và hòa bình. Đó là những điều chúng tôi đại diện. Đảng CDU đang mở ra một cơ hội. Theo đó, đương kim thủ tướng vận động bỏ phiếu cho ông Laschet, người có quan điểm rõ ràng về ủng hộ Liên minh châu Âu EU. Bà Merkel cũng nhiệt tình vỗ tay tán dương khi ông Laschet một lần nữa cảnh báo về viễn cảnh kém tươi sáng nếu Liên minh của Đảng Dân Chủ Xã hội Đức, SPD, Đảng Xanh và Đảng Cánh Tả giành chiến thắng. Một vài đảng khác cũng tranh thủ ngày thứ Bảy để vận động bầu cử rầm rộ, cố gắng xoay chuyển quyết định của những cử tri đi bầu vào giờ chót. Trong 3 cuộc khảo sát công bố vào hôm thứ Sáu, Đảng SPD dẫn trước, đứng thứ nhì là các đảng CDU hoặc CSU, Đảng Xanh đứng thứ 3 và vượt xa các đảng còn lại. Người dân Kabul hôm 25 tháng 9 nói rằng cuộc sống ngày càng trở nên khó khăn hơn khi chính phủ tạm thời của Taliban xem ra không xử lý kịp thời khủng hoảng kinh tế. Trên đường phố, người dân ca thán về giá cả tăng cao, tình trạng thiếu việc làm tràn lan. Hạn hán cũng đe dọa vụ mùa ở nhiều vùng nông thôn Afghanistan. Còn ở các thành phố như Kabul, hàng loạt nhân viên chính phủ đã không được trả lương suốt nhiều tuần vì ngân hàng ban hành quy định hạn chế nghiêm ngặt về rút tiền mặt. Cảnh sát đã bắt buộc người dân xếp hàng giờ đồng hồ ở ngân hàng và giới hạn chỉ được rút 200 đô mỗi tuần, nhằm ngăn kịch bản dòng tiền chảy ra ồ ạt có thể làm sụp đổ hệ thống tài chính. Taliban cáo buộc quan chức trong chính quyền cũ của cựu tổng thống Ashraf Ghani đã mang theo hàng triệu đô la khi di tản ra nước ngoài, để lại cuộc khủng hoảng kinh tế nặng nề. Hơn 100 thợ làm bánh ở Pháp đã tề tựu ở Paris Baker Union tham gia tranh tài giành danh hiệu bánh mì Bagu ngon nhất xứ Paris vào thứ Sáu ngày 24 tháng 9 vừa qua. Reuters đưa tin, cuộc thi năm nay đã thu hút 172 thợ lành nghề từ khắp thủ đô. Người chiến thắng sẽ mang về 4.000 euro tiền thưởng và có vinh dự được cung cấp bánh mì cho phủ tổng thống Elise trong vòng một năm. Đây là lần đầu tiên Charles Peria dự cuộc thi tranh tài hấp dẫn này. Anh đã tiếp quản tiệm bánh artisan của gia đình mình 2 năm về trước. Nếu giành chiến thắng, chúng tôi sẽ được phục vụ phủ tổng thống, chắc chắn sẽ mang nhiều tiếng vang cho tiệm bánh mì của gia đình tôi. Sebastian Malvius, một thợ làm bánh đến từ quận Montmartre, đã xuất sắc giành được danh hiệu này vào hồi năm 2012. Nhờ đó mà tiệm bánh của ông cũng phất lên như diều gặp gió. Không những các đơn hàng tăng vọt lên gấp 3 lần, mà ông còn được mời đến các nước như Nhật Bản và Slovenia để chia sẻ bí quyết làm bánh của mình. Theo thể lệ cuộc thi, mỗi thí sinh phải mang theo 2 chiếc bánh mì Bagu có kích thước từ 55 đến 70 cm và trọng lượng khoảng 264 đến 314 g. Mỗi chiếc bánh được đánh giá dựa trên mùi vị, độ giòn xốp và kích thước. Trong danh sách ban giám khảo vừa có những chuyên gia làm bánh, chuyên gia về ẩm thực, các nhân vật nổi tiếng cũng như chính người dân Paris. Theo Reuters, người chiến thắng trong cuộc thi vừa qua là Maram Akou, một thợ làm bánh đến từ Les Bourgades de Rue ở quận 12 của Paris. Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin quốc tế hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. FBNC sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin mới và nóng nhất xoay quanh các diễn biến xảy ra trên toàn cầu. Hãy bấm theo dõi FBNC ngay hôm nay để luôn đồng hành cùng chúng tôi trong các bản tin tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.